Bạn đang nghe từ kênh Tôi Đọc Sách. Bài thơ Đất Nước của tác giả Nguyễn Đình Thi, giọng đọc Thiên Khánh. Sáng mát trong như sáng năm xưa, gió thổi mùa thu hương cốm mới. Tôi nhớ những ngày thu đã xa, sáng chớm lạnh trong lòng Hà Nội. Những phố dài xao xác hơi mây, người ra đi đầu không ngoảnh lại, sau lưng thềm nắng lá rơi đầy. Mùa thu nay khác rồi, tôi đứng vui nghe giữa núi đồi, gió thổi rừng tre phấp phới, trời thu thay áo mới, trong biếc nói cười thiết tha. Trời xanh đây là của chúng ta, núi rừng đây là của chúng ta, những cánh đồng thơm mát, những ngả đường bát ngát, những dòng sông đỏ nặng phù sa. Nước chúng ta, nước những người chưa bao giờ khuất, đêm đêm rì rầm trong tiếng đất, những buổi ngày xưa vọng nói về. Ôi những cánh đồng quê chảy máu, dây thép gai đâm nát trời chiều, những đêm dài hành quân nung nấu, bỗng bồn chồn nhớ mắt người yêu. Từ những năm đau thương chiến đấu, đã ngời lên nét mặt quê hương, từ gốc lúa bờ tre hồn hậu, đã bật lên những tiếng căm hờn. Bát cơm chan đầy nước mắt, bay còn rằng khỏi miệng ta, thằng giặc Tây, thằng chúa đất, đứa đè cổ, đứa lột da. Xiềng xích chúng bay không khóa được, trời đầy chim và đất đầy hoa. Súng đạn chúng bay không bắn được, lòng dân ta yêu nước thương nhà. Khói nhà máy cuộn trong sương núi, kèn gọi quân văng vẳng cánh đồng. Ôm đất nước những người áo vải, đã đứng lên thành những anh hùng. Ngày nắng đốt theo đêm mưa rồi, mỗi bước đường, mỗi bước hy sinh. Trán cháy rực nghĩ trời đất mới, lòng ta bát ngát ánh bình minh. Súng nổ rung trời giận dữ, người lên như nước vỡ bờ. Nước Việt Nam từ máu lửa, rũ bùn đứng dậy sáng loà.